Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Lực lượng đặc nhiệm là những đơn vị được đào tạo tốt nhất, nghiêm ngặt nhất, bài bản nhất và đáng gờm nhất. Họ được chọn lọc kỹ càng trong số những người giỏi nhất, là niềm tự hào của mỗi quốc gia sở hữu họ. Với vai trò là một cường quốc hùng mạnh nhất trên thế giới và lịch sử vô vàn thiện chiến, Mỹ có trong tay hàng loạt những lực lượng đặc nhiệm đáng sợ nhất hành tinh. Hôm nay chúng ta hãy cùng nhau điểm qua các lực lượng đặc nhiệm mạnh nhất của Mỹ mà không quốc gia nào dám ca khịa nhé. 7. MARSOC. MARSOC gây bất ngờ và nể sợ cho mọi người bởi lực lượng này chính là Bộ Chỉ huy Lực lượng Đặc biệt Thủy quân Lục chiến Mỹ. Nói không ngoa thì tất cả tinh hoa bậc nhất của lực lượng thủy quân đều hội tụ nơi này. So với các đơn vị đặc nhiệm khác của quân đội Mỹ, tuổi đời của MARSOC còn khá trẻ. Được Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ ký quyết định thành lập đơn vị vào ngày 23 tháng 11 năm 2003 và chính thức tiến hành khóa đào tạo đầu tiên vào năm 2008. Để trở thành một thành viên của MARSOC, các ứng viên phải trải qua quá trình tuyển chọn rất khắt khe và tuyệt đối chỉ dành cho nam giới. Chương trình này được thực hiện 3 lần mỗi năm tại một địa điểm vô cùng bí mật và kéo dài trong 3 tuần. Khóa đào tạo cơ bản trong 7 tháng sẽ tập trung vào các kỹ năng thể chất và tinh thần, được tăng dần mức độ khó và có tính ác liệt như trong điều kiện chiến trường. Sau đó họ tiếp tục phải trải qua khóa đào tạo nâng cao kéo dài 18 tháng, tập trung vào các kỹ năng chuyên sâu như nhảy dù, bắn tỉa v.v. Ngày 6 tháng 8 năm 2014, Tư lệnh Thủy quân Lục chiến Mỹ đã phong tặng đơn vị với danh hiệu Raider tên một đơn vị đặc nhiệm huyền thoại của Thủy quân Lục chiến Mỹ trong chiến tranh thế giới thứ hai. Qua đó để chứng minh giá trị chiến đấu vượt trội của MARSOC không hề thua kém với các đàn anh trong quân đội Mỹ. 6. SEALs. Lực lượng đột kích Navy SEALs đã rất nổi tiếng thông qua sự kiện tiêu diệt thành công trùm khủng bố Osama Bin Laden vào năm 2011. Với tên gọi chính thức là nhóm triển khai chiến tranh đặc biệt của Hải quân Mỹ, SEAL được thành lập bởi Tổng thống John F. Kennedy, ra mắt lần đầu tiên tại chiến trường Việt Nam. Các sứ mệnh của SEAL đa dạng từ chiến đấu, thu thập dữ liệu, chống khủng bố đến giải cứu con tin. SEAL là tên viết tắt của biển, Sea, không khí, Air và đất, Land, tượng trưng cho những môi trường mà lực lượng tinh nhuệ này có thể hoạt động. Để hoạt động được trong những môi trường ấy, đội đột kích đã phải trải qua những cuộc huấn luyện phải trả bằng máu và tính mạng của mình. Tiêu chuẩn lựa chọn và huấn luyện của SEAL thuộc hàng khắt khe bậc nhất trên thế giới. Với tỷ lệ ứng viên bị loại trong quá trình đào tạo lên đến 85%, đặc biệt là kỹ thuật tấn công cơ bản dưới mặt nước Burst. Kỹ năng này gồm một chuỗi hành động kéo dài liên tục trong 120 tiếng, bao gồm cả bơi, chạy, vượt chướng ngại vật, lặn và định vị mục tiêu. Các khóa huấn luyện của SEAL được các quốc gia khác học tập để áp dụng cho chính quân đội của nước họ. SEAL Team 6 là nơi tập hợp những chiến binh giỏi nhất trong lực lượng SEAL với sĩ số không đến 60 người. Các thông tin liên quan đến thành viên trong SEAL Team 6 được xếp ở mức độ bảo mật cao nhất, Top Secret quốc gia, mà kể cả chính phủ Mỹ cũng mơ hồ về sự tồn tại của họ. Năm, Delta Force. Delta Force là nỗi khiếp sợ của các lực lượng khủng bố trên thế giới sau khi họ thành công tiêu diệt thủ lĩnh của tổ chức Hồi giáo IS tự xưng Abu Bakr al-Baghdadi vào ngày 26 tháng 10 năm 2019. Lực lượng tinh nhuệ và bí mật nhất của lục quân Mỹ được đại tá Charlie Beckwith thành lập vào năm 1977 theo mô hình của đặc nhiệm không quân SAS của Anh. Đặc nhiệm Delta có tên gọi đầy đủ là Biệt đội tác chiến tổng lực đặc biệt Delta. Các thành viên Delta đều có kỹ năng chiến đấu siêu việt vì được tuyển chọn từ nhiều đơn vị khác nhau trong quân đội Mỹ, kể cả Navy SEAL. Cứ 2 năm một lần, khóa tuyển chọn thành viên của Delta kéo dài 1 tháng ở dãy núi Appalachian với sự tham gia của hàng trăm ứng viên. Dù các ứng viên có nền tảng huấn luyện và kỹ thuật chiến đấu tốt, nhưng tỷ lệ trượt vẫn trên mức 90%. Sau khi vượt qua vòng loại, ứng viên phải tham gia khóa huấn luyện đặc nhiệm OTC kéo dài 6 tháng với tỷ lệ đào thải từ 30 đến 40% do quá trình huấn luyện quá mức căng thẳng và đạt tới cực hạn chịu đựng của mọi người. Sự khắc nghiệt và có tính chọn lọc cao của những khóa huấn luyện này khiến chỉ có những ứng viên ưu tú nhất mới có thể được nhận vào đặc nhiệm Delta mà thôi. Bốn, Green Berets. Lính mũ nồi xanh Green Beret là một lực lượng đặc biệt tinh nhuệ của lục quân Mỹ, luôn thực hiện những trận đánh khai mào tại Afghanistan. Được thành lập vào những năm 1950 khi những nhà lãnh đạo quân sự Mỹ đã nhận ra tầm quan trọng của việc chiến đấu trong bóng tối thay vì luôn cầm súng chạy dọc ngang chiến trường. Vì thế, đội quân mũ nồi xanh được tạo ra để phục vụ những chiến dịch hỗ trợ các lực lượng bên ngoài lãnh thổ Mỹ.
giúp đỡ chính phủ địa phương chống lại các mối nguy hiểm tiềm tàng. Những nhiệm vụ này sẽ giúp quân đội Mỹ xây dựng mối quan hệ tốt với các lực lượng vũ trang tại địa phương. Do đó, đây cũng là lực lượng đặc nhiệm được các tổng thống Mỹ ưa chuộng nhất. Không như Delta Force và SEAL Team 6, sự tồn tại của các thành viên lực lượng mũ nồi xanh được công chúng biết đến rộng rãi chứ không phải giữ bí mật. Họ thường được trang bị những loại vũ khí tiên tiến nhất do thường xuyên thực hiện các nhiệm vụ ở nước ngoài. Quá trình tuyển chọn và huấn luyện của lính mũ nồi xanh tuy khó nhằn nhưng không khắt khe đến mức như đội Delta. Bởi lẽ quy mô của lực lượng này lớn gấp nhiều lần so với Delta do họ phải đóng quân tại các vùng miền xuyên suốt nước Mỹ và các khu vực nước ngoài. Có thể nói, lính mũ nồi xanh chính là lớp phòng ngự đầu tiên của Mỹ trước các lực lượng chống đối trên toàn thế giới. 3. Falcon. Từ những siêu đã rất ghê gớm, nhưng Hải quân Mỹ vẫn còn một lực lượng khác vượt trội hơn hẳn, mang tên đơn vị trinh sát đặc nhiệm Thủy quân lục chiến Mỹ, For Reconnaissance, hay còn có tên gọi viết tắt là Falcon. Được thành lập chính thức từ ngày 19 tháng 6 năm 1957, Falcon tới nay được coi là một trong những lực lượng đặc nhiệm được thành lập sớm nhất của quân đội Mỹ. Falcon có quy mô nhỏ hơn nhiều so với Navy SEAL, chỉ có khoảng từ 350 đến 400 binh sĩ và sĩ quan chỉ huy. Falcon đảm nhiệm nhiệm vụ dò thám trận địa, chỉ điểm các mục tiêu đắt giá và thậm chí là điều khiển hỏa lực, đánh phá cho các đơn vị hải quân. Để có thể thực hiện được nhiệm vụ cam go đó, các đơn vị đặc kích Falcon phải luồn sâu vào căn cứ địch, tiếp cận với những mục tiêu được canh phòng cẩn mật và xác định rõ mục tiêu quan trọng nhất trước khi huy động hỏa lực tấn công. Falcon là một trong những lực lượng đặc nhiệm đầu tiên đặt chân tới chiến tranh Việt Nam, với nhiệm vụ xác định các kho hàng hóa và tuyến vận tải trên đường mòn Hồ Chí Minh để chỉ điểm cho B-52 rải thảm. Hiện tại, Falcon vẫn đang tiếp tục thực hiện nhiều nhiệm vụ mặt khác trên toàn thế giới để đối phó với các mối đe dọa khủng bố và các nhóm vũ trang cực đoan, duy trì các lợi ích của nước Mỹ trên phạm vi toàn cầu. 2. Ranger. Lực lượng biệt kích trinh sát Ranger là lực lượng đặc nhiệm ra đời sớm nhất và vẫn duy trì hoạt động cho đến nay. Ranger được thành lập trong chiến tranh thế giới thứ hai, khi mà Mỹ nhận ra tầm quan trọng của một lực lượng đặc biệt có khả năng xâm nhập vào đằng sau chiến tuyến địch. Tương tự lực lượng đặc công Commandos của Anh, kỹ năng chuyên biệt của lực lượng này là khả năng được triển khai bằng mọi phương tiện từ trên không tới tàu ngầm dưới lòng biển. Trong lực lượng Ranger có một nhóm nhỏ được gọi là biệt đội trinh sát đặc biệt RRD, có khả năng thâm nhập vào phòng tuyến kẻ địch trong vòng vài tuần để thu nhập thông tin mà không bị phát hiện. Đáng sợ hơn là mỗi tiểu đoàn Ranger có khả năng triển khai tại bất cứ địa điểm nào trên toàn thế giới mà chỉ mất tối đa 18 giờ. Khóa huấn luyện 61 ngày để tuyển chọn thành viên cho Ranger được xem là một trong những khóa đào tạo gian khổ nhất trong quân đội Mỹ. Họ chỉ được ngủ vài giờ mỗi đêm và ăn một bữa mỗi ngày, và luyện tập không dưới 20 giờ kể từ khi mặt trời mọc. Bởi những gian khổ đó mà các binh sĩ lực lượng đặc nhiệm Ranger được nắm giữ vai trò là lực lượng mũi nhọn, thực thi những nhiệm vụ nguy hiểm nhất. Họ luôn là đội quân tiên phong trong các chiến dịch lớn của lục quân Mỹ. 1. ISA. Và cuối cùng, thông tin tình báo chính là một trong những yếu tố hàng đầu quyết định sự thành bại của một chiến dịch. Đơn vị hỗ trợ tình báo Mỹ ISA, viết tắt của Intelligence Support Activity, được thành lập từ năm 1980. ISA là một đơn vị đặc nhiệm chuyên thu thập tin tức tình báo cần thiết cho khâu chuẩn bị, lên kế hoạch của các đơn vị đặc nhiệm khác đã được chúng ta nhắc đến như Delta Force, SEAL. Đặc biệt là trong trường hợp các cơ quan tình báo khác như CIA không đưa ra những thông tin kịp thời và đáng tin cậy. ISA có quy mô rất hạn chế, chỉ khoảng 300 người. Đa số thành viên của ISA từng là lính đặc nhiệm mũ nồi xanh. Họ đã nắm vững những kỹ năng cơ bản như cận chiến, bắn tỉa và chống bắn tỉa, ngoại ngữ, phát triển mạng lưới đặc vụ địa phương, v.v. Những người này phải vượt qua đợt tuyển chọn vô cùng gắt gao cùng với việc kiểm tra lý lịch và tâm lý. Các nhiệm vụ chuyên biệt ISA đảm nhiệm là tình báo điện tử và tình báo con người. Nói một cách đơn giản thì họ sẽ thu thập thông tin bằng cách theo dõi liên lạc của các nhóm khủng bố qua mạng di động, internet hoặc sử dụng các điệp viên để thám thính tại thực địa. Do đó, ISA đã góp vai trò rất quan trọng trong việc giúp các đơn vị đặc nhiệm khác truy lùng trùm ma túy quyền lực nhất thế giới Pablo Escobar tại Colombia và thủ lĩnh phiến quân Mohamed Farah Aidid ở Somalia. Trên đây là 7 lực lượng đặc nhiệm nổi tiếng với những chiến tích lẫy lừng và trở thành cơn ác mộng trong mắt các thế lực thù địch của Mỹ. Đã có đơn vị đặc nhiệm nào đặc biệt gây ấn tượng với các bạn chưa? Nếu còn những lực lượng đặc nhiệm Mỹ nào bạn muốn được mọi người biết tới thì hãy để lại ý kiến của mình trong phần bình luận dưới video nhé. Đừng quên like, share để cho mọi người cùng xem và đừng quên đăng ký kênh để là người đầu tiên được xem những video mới nhất của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!